ra đó thì nó có, ví dụ như anh chị làm ra một cái ly, một cái chén, một cái bình, anh chị bán ra ngoài thị trường, nó có phần chi phí bán hàng, chi phí marketing, chi phí bán hàng. Và cái phần chi phí bán hàng đó, thì cái người chủ sản xuất người ta không phải chịu thuế ha. Và đây là sản phẩm bất động sản, nền đất nó cũng như vậy. Bên em 60 triệu này thứ nhất để trả lương, trả công cho những người nhân viên bán hàng giống như tụi em. Thứ hai, đưa lên quảng cáo trên các cái trang web, công bố dự án trên các cái TV online, các cái trang mạng. Thứ ba, bên em làm banner, là treo, xây dựng cái sa bàn. Cho sa bàn anh chị coi đó, mười mấy tỷ. Không phải cái sa bàn đó là nó đơn giản đâu các bạn. Cái sa bàn mà chúng ta coi ở dự án đó là được làm nên là chi phí mười mấy tỷ nha các bạn nha. Rồi bên cạnh đó nó có những cái giấy tờ này kia cái thứ để mà nó ra cái sản phẩm cho anh chị. Thì một cái sản phẩm bất động sản mà để mà khi bán được nó tốn chi phí đó thì em nghĩ nó không lớn các bạn ha. Chứ các bạn không nên là giải thích cái đó chỉ là cái phần cho bên em bán hàng, mà cho bên em bán hàng thì người ta tự nghĩ là cho mình đó, có nghĩa là mua qua mình người ta phải mất 60 triệu thôi, tôi ngân lại để tôi kiếm chủ đầu tư tôi mua đó. Cho nên là cái này bên em lấy về nộp cho chủ đầu tư, tại vì chủ đầu tư nó gắn vô cái giá thành đó, thì nó lại đóng thuế, cho nên nó tách ra bên em lấy về trả chủ đầu tư chỉ trả cho bên một phần nào trong này thôi, còn lại là xây dựng những cái chi phí đăng báo rồi làm marketing rồi này kia các thứ, kể cả xây dựng cái sa bàn. Ok rồi. Hôm nãy thì các bạn cũng đã tư vấn dự án rồi, thì bây giờ anh cũng khái quát và tư vấn dự án lại cho các bạn một lần ha. Thì hy vọng là các bạn chúng ta mưa dầm thì thấm dai ha. Anh nói đi nói lại biết thì chắc lẽ các bạn cũng nắm được một vài điều gì đó, và kể cả như bạn Bảo rồi bạn Ngân, bạn Trâm Anh cũng đã nói với các bạn đấy. Thì những bạn mới cố gắng nha. Các bạn cũng là khách hàng, anh là tư vấn ha, giống như hồi nãy. Thì đầu tiên thay mặt công ty Trọng Tính, hôm nay bên em xin phép được giới thiệu với anh chị một sản phẩm ở khu Đông thành phố Hồ Chí Minh. Đây được mệnh danh đó là cái dự án đất nền ven sông, và nó cũng là ven thành phố Hồ Chí Minh đang hot nhất hiện nay. Dạ, dự án của mình là 1.300 ha, nó được bao bọc bởi những trục đường chính. Đầu tiên từ thành phố Hồ Chí Minh mình đến thì mình có thể đi theo con đường xa lộ Hà Nội. Xa lộ Hà Nội qua cái cầu Đồng Nai, chúng ta quẹo phải vào quốc lộ 51 khoảng tầm 1,5 km. Thì chúng ta sẽ đi thẳng, đi ngược lại về cái hướng thành phố Hồ Chí Minh ra cái con sông. Dự án của chúng ta 1.300 ha đó thì nó sở hữu 6,3 km đường sông lớn của Đồng Nai. Đây là một con số mới các bạn nên cập nhật ha. Tại vì ở trong có những cái tài liệu nó nói là 2,7 km, có tài liệu đó để 27 km. Thì bây giờ các bạn lấy lại một cái tài liệu chuẩn đi, mà cái tài liệu này các bạn có thể chứng minh được dọc cái dòng sông này nè, từ ngay cái vị trí đầu cái dự án chúng ta đi đến hết cái dự án chúng ta, nó sẽ hữu 6,3 km đường sông lớn, sông Đồng Nai. Từ nay tới chúng ta sẽ tư vấn với con số này nhé. Và con số này khách hàng có thể kiểm chứng được bằng cách lên Google vô khoảng cách bấm ra đo 6,3 km. Rồi ngoài cái việc sở hữu 6,3 km đường sông lớn của sông Đồng Nai thì được bao bọc bởi những trục đường chính. Đó là đầu tiên là mình có đường xa lộ Hà Nội. Đường này nó là cái đường cửa ngõ quan trọng của thành phố Hồ Chí Minh. Tất cả các cái đoạn đường nó đều mở rộng ra 200 m. Đây các bạn, từ ngay chỗ cầu Đồng Nai vào trong trung tâm thành phố Hồ Chí Minh thì đoạn đường này nó khoảng tầm 200 m bề rộng đó các bạn. Tiếp theo một cái nữa đó là đường quốc lộ 51. Đường này rộng 80 m, 6 làn xe chạy thẳng về thành phố biển Vũng Tàu. Đây là một thành phố du lịch mà được rất nhiều người biết đến. Và có đoạn đường thứ ba là đoạn đường huyết mạch, và nó gần đây nó nổi tiếng nhất, đó là cao tốc thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây. Đoạn đầu của nó là nó nối từ quận 2 thành phố Hồ Chí Minh, nó đi đến ngã ba Dầu Giây của Đồng Nai. Đoạn đường này nó đi qua quận 9, khu vực quận 9 thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, và nó đi qua cái sân bay quốc tế Long Thành. Nó cách sân bay quốc tế Long Thành 1 km. Và sau này con đường này cũng là con đường huyết mạch từ thành phố Hồ Chí Minh để mà về sân bay nha các bạn. Rồi, điều đáng nói
là trong dự án của chúng ta đó, 1.300 hectare này, ngoài cái việc sở hữu con sông, thì trong cái dự án đó, nó có những cái trục đường lớn tới 60 mét. Đây, các bạn thấy đặc điểm là con đường Hương Lộ 2. Từ khi bắt đầu vô dự án á, là chúng ta đi vào con đường Hương Lộ 2, nó rộng 60 mét. Nó rộng 60 mét và nó giống như là cái đường Hạ Long ở bên Vũng Tàu đấy, nó đi dọc theo con sông này. Và đặc biệt là nó kết nối thẳng vào cao tốc lên thành Dầu Giang. Con đường thứ hai cũng là chính trong dự án á, nó cắt con đường Hương Lộ 2, nó nối thẳng vào quốc lộ 51 nha anh chị thấy con đường lớn lớn này đó. Đây là cũng là con đường 60 mét. Sau này chúng ta ở trong dự án chúng ta có thể là đi bằng con đường Hương Lộ 2 ra ngoài cao tốc Long Thành Dầu Giây, chạy về sân bay quốc tế Long Thành hoặc là về thành phố Hồ Chí Minh. Như cô chú anh chị thấy đây, đường Hương Lộ 2 đây, chúng ta chạy qua đây. Rồi có thể đi về thành phố Hồ Chí Minh mất 10 phút. Đi về sân bay Long Thành chúng ta mất tầm 8 phút thôi. Nó rất là thuận lợi cho chúng ta về các mặt giao thông. Điều một cái quan trọng tiếp theo nữa đó là cái vị trí đất của chúng ta này, nó nằm ngay chỗ cái vị trí giao thoa kinh tế giữa các vùng miền, đặc biệt từ các tỉnh miền Trung, miền Bắc và kể cả thành phố biển Vũng Tàu. Chúng ta vào cái trung tâm kinh tế lớn nhất của cả nước đó là thành phố Hồ Chí Minh thì đều phải đi qua khu vực này. Chính vì thế đó cho nên đó, là nó tạo nên một cái nơi giao thoa kinh tế. Từ đó rất nhiều nhà đầu tư đổ tiền vào đây để đầu tư. Như cô chú anh chị thấy đó, những cái nơi mà gọi là giao thương, thì ví dụ như là trung tâm thương mại hoặc là chợ, thì nhờ nơi đó là nhiều người tập trung đó để mà trao đổi hàng hóa buôn bán, thì lúc đó những cái mảnh đất khu vực đó nó quan trọng và nó trở nên có giá trị. Thì cái dự án của chúng ta đây 1.300 hectare này đã được những chủ đầu tư lớn người ta nhìn thấy cái tiềm năng và người ta đầu tư vào đây. Trong đó thì chúng ta có thứ nhất là Dreamland là chủ đầu tư về phía Việt Nam của mình. Dreamland là xuất thân từ Liên hiệp Hợp tác xã Tổng hợp Đồng Nai. Thứ hai, chúng ta có An Phú Long cũng là một tập đoàn đầu tư bất động sản lớn. Tiếp theo chúng ta có Vina Capital và Dreamland của Singapore chiếm 50% vốn. Thì khi mà đã có một cái đơn vị lớn giống như là Dreamland của Singapore đấy, thì cái dự án đó trở nên vô cùng giá trị. Cô chú anh chị, tất cả những cái dự án nào mà Singapore đầu tư nó đều mang cái giá trị khác biệt cả. Đặc biệt ở trong đây 1.300 hectare này đấy, thì nó được chia là 5 khu vực tương ứng với những cái tên gọi như là khu đô thị Long Hưng, thành phố Waterron, thành phố Agua, bán đảo Phượng Hoàng, bán đảo Cường Hưng. Thì 5 cái dự án này đó nó có đều mang những cái đặc trưng riêng. Hiện tại chúng ta đang bán cái khu 1, cũng là cái tiền đề của dự án, đó là khu đô thị Long Hưng 227 ha. Trong cái khu đô thị Long Hưng 227 ha này á, thì chúng ta chia ra làm 9 cái tiểu khu nhỏ. Nhưng cô chú anh chị thấy nè, 9 tiểu khu nhỏ của chúng ta đó, nó mỗi cái tiểu khu thì nó gắn một chữ Long, có nghĩa là 9 con rồng, giống như là đất Cửu Long. Ngày xưa đó thì người ta gọi đất này là đất của rồng, đất Địa Long. Bởi sao người ta nói Địa Long là cái từ cái thời mà vua Nguyễn Ánh á, chạy giặc sim á, ông đã nếp vào cái khu vực này của Đồng Nai và ông sống tại đây, cho nên á là người ta đặt cái vùng đất này là Long Hưng, có nghĩa là nó có tên là đất của rồng và nó có tên từ thời đó. Về cái vị trí của dự án mình á, như cô chú anh chị thấy nè, từ cái quốc lộ 51 là cái đầu nguồn của sông Bến Gỗ đó, thì nước nó sẽ chảy ra sông Đồng Nai, mà nó chảy ngày đêm, chảy liên tục như vậy. Có nghĩa là cái dòng nước mà nó đi lan lỏi vào cái dự án chúng ta đây là dòng nước động. Cái dòng nước động không phải dòng nước tĩnh, có nghĩa là nước nó không bị tù. Cho nên nó tạo ra một cái sinh thái là có những cái con kênh rạch nó lan lỏi trong sông này, trong cái dự án của chúng ta này, mà tổng cái thước đo của cái kênh rạch này đó mà chúng ta nối vào một đường thẳng thì nó hơn 40 km. Cái đây là trong khi dựng 1/500 là đã có tính toán vấn đề đó, chứ không phải là em tự nhiên em nói. Vâng. Chính vì là nó có nước nó lan lỏi vào trong những cái khu dân cư của chúng ta, cho nên các dự án của chúng ta đây nó luôn luôn mát mẻ, quanh năm luôn luôn mát mẻ. Ngoài cái việc mà gió nó mang hơi nước từ sông Đồng Nai đây nó mang vào đấy, thì chúng ta còn được cái hơi nước của những cái con kênh rạch này, nó làm cho cái khu đô thị của chúng ta luôn luôn mát mẻ. Vì thế đây là một khu đô thị sinh thái đáng để mà sống.
Bên cạnh đó chúng ta được bao bọc bởi đối diện bên kia sông là khu du lịch Suối Tiên. Khu du lịch Suối Tiên thì cái khu du lịch này nó nổi tiếng cả thành phố Hồ Chí Minh và kể cả nước. Hầu như các cô chú hoặc là các em nhỏ ở các tỉnh miền Trung, miền Bắc vào thành phố Hồ Chí Minh đều phải đòi đi Suối Tiên cho bạn được, và chứng tỏ cái độ lan rộng về cái tên tuổi của khu du lịch này thì rất là lớn. Bên cạnh đó sau lưng chúng ta đối diện bên cái Suối Tiên này đó là chúng ta có khu du lịch Sơn Tiên 700 hectare. Đây cũng là kết hợp khu du lịch và khu dân cư. Rồi phía bên tay phải đối diện của cái Sơn Tiên này á, nó là sân golf Long Thành hiện hữu. Rồi tiếp theo một cái nữa, trạm dừng chân và khu nghỉ dưỡng Long Thành. Thì xung quanh chúng ta bán kính trong vòng 2,5 km đều không có khu công nghiệp, cho nên không khí cực kỳ trong lành. Chính vì thế nếu mà nói giỡn cái đây thì nói vừa giỡn vừa thật. Cô chú anh chị ở thành phố Hồ Chí Minh á, đất thì chật, người thì đông, xe cộ nhiều, khó bụi, cho nên á cái không khí nó bị ô nhiễm đi. Nếu mà mình sống ở trên đó mình thọ được 80 tuổi á, thì mình về đây chắc có lẽ mình thọ thêm được 10 năm nữa, 90 tuổi, có thể là như vậy. Rồi cái đó là cái về thế mạnh. Bên cạnh cái thế mạnh đó đó thì cô chú anh chị biết tại vì sao mà cái nước sông của sông Bến Gỗ này nè từ đây nó chạy ra sông Đồng Nai không? Lý do vì sao không? Nó đơn giản lắm, tại vì nguyên lý là nước chảy về chỗ trũng đó, thì đây là nước đầu nguồn nó chảy ra sông, và cái địa thế tự nhiên ở đây là từ đây nó cao, nó thỏa dần nó dốc dần xuống này, cho nên đó, nguyên cả cái dự án này chúng ta đó nó có cái địa thế đó là lưng đó, nhà lưng đó là tựa núi mặt nhìn sông. Cái đó là một cái hướng phong thủy từ ngày xưa đến giờ ông bà cho coi là phong thủy tốt nhất khi làm nhà, lưng tựa núi mặt nhìn sông. Rồi bên cạnh đó cái dự án này á 1.300 hectare này nó được bao bọc bởi hai trục đường chính, đó là Hương Lộ 2 và con đường chính từ trên cái đường cao tốc này xuống, thì nó giống như một hình cánh cung vậy đó. Cô chú anh chị để ý không? Nó giống như đường cánh cung này, mà đây là giống như mũi tên này chỉ thẳng ra sông, cho nên nó biểu hiện cái sự mạnh mẽ và sự phát triển phồn vinh của dự án này. Đó là những cái mà em muốn giới thiệu với anh chị. Rồi trong cái Long Hưng 227 hectare này đó, hiện tại á là khu 1 ở trong đó nó chia tính 9 khu vực, thì khu 1, khu 2, khu 3. Khu 3 khu này á dùng cho đất là an sinh xã hội, tái định cư, và cũng có đất bán trong này. Hiện tại 3 khu này đã có dân cư sống hiện hữu trên 1.000 hộ dân. Về cái nhà phố thương mại, bên em đang bán khu 4 và khu 5. Khu 4 thì mình đã bán xong, hiện tại đất mình đang bán là bán khu 5, khu vực này. Và trong này khu 5 á, cũng là một khu vực được mệnh danh là đẹp, tại vì nó nối liền với lại các con kênh sông cây gỗ. Đây. Hiện tại ở trong này các cái diện tích đất được chia ra đó, nhà phố bình thường của mình là 5x20. Đây, cô chú anh chị thấy giống như thế này, là những cái màu vàng vàng đó, 5x20. Thì giá của chúng ta là 860 triệu một nền, 100 m². Hiện tại phương thức thanh toán thì ở đây chủ đầu tư á, muốn cái khu đô thị này nó phát triển lên một cách mạnh mẽ, cho nên phương thức thanh toán của nó được hỗ trợ hết sức hợp lý. Cô chú anh chị có thể là trả chậm trong vòng 6 tháng hoặc là trả chậm hơn nữa trong vòng 15 năm. Trong vòng 6 tháng á, thì chúng ta không phải tốn lãi suất. Trong vòng 15 năm thì được ngân hàng hỗ trợ cho vay 70% với lãi suất ưu đãi chỉ 7.1% trên năm, trên 6 tháng đầu tiên. Thì đây là một cái chính sách ưu đãi cực kỳ tốt của chủ đầu tư ở cái dự án này, cũng nói lên cái tâm huyết của chủ đầu tư để mà làm cái dự án này nó phồn thịnh. Như cô chú anh chị thấy hiện tại nếu mà nói ở thành phố Hồ Chí Minh mà một cái dự án thành công mà đã thấy rồi thì chỉ có là Phú Mỹ Hưng, nó ở khu Nam Sài Gòn. Phú Mỹ Hưng là dự án đó trải qua 16 năm. Lúc đầu nó cũng là ao mèo rau muống, cũng là ruộng vườn thôi cô chú anh chị, nhưng trải qua 16 năm thì khu Phú Mỹ Hưng trở nên một khu đô thị bậc nhất hiện tại. Và lúc mà ở trong Phú Mỹ Hưng bán đất khoảng tầm 8 triệu một mét, không ai mua cả. Lúc đó cô chú anh chị đi qua còn nghe SQ là một nhưng mà sau 16 năm thì bây giờ một căn nhà ở trong đó ít nhất cũng từ 8 đến 12 tỷ. Diện tích 520 giống như ở bên mình thì nó là 8 đến 12 tỷ hiện tại bây giờ. Đó, nói như vậy để cô chú anh chị thấy nhìn được cái tương lai của dự án của mình. Ở Phú Mỹ Hưng về cái tổng thể thì nó chỉ là 700 hectare thôi, nó không bằng một nửa của dự án mình. Nó bằng một nửa của dự án mình thôi, chắc em xin lỗi. 700 hectare thì nó bằng của mình một nửa dự án của mình. Dự án của mình là 1.300 hectare. Đó. Nhưng
cái vị trí địa lý của Phú Mỹ Hưng á là nó nằm ở khu nam thành phố Hồ Chí Minh. Khu nam thành phố Hồ Chí Minh á thì có vấn đề mà giao thoa kinh tế giữa các vùng miền á, đi sâu qua bên kia Phú Mỹ Hưng thì nó không có gì cả, chỉ là khu vực Nhà Bè và các tỉnh miền Tây ha, 6 tỉnh miền Tây. Nhưng mà 6 tỉnh miền Tây thì như cô chú anh chị thấy đó, hầu như khu vực miền Tây là kinh tế nó không ổn định, nó không phát triển, cho nên á là cái khu đô thị Phú Mỹ Hưng nó chỉ là cái nơi để người ta sống yên bình và gần thành phố Hồ Chí Minh thôi. Nó khác với ở cái chỗ dự án Lâm Hưng của chúng ta. Lâm Hưng của chúng ta ngoài cái việc á, mà nó là cửa ngõ khu đông của thành phố Hồ Chí Minh, một cái cửa ngõ mạnh mẽ nhất về bất động sản cũng như là được đầu tư mạnh mẽ nhất của thành phố Hồ Chí Minh, thì đi qua cái chỗ khu vực dự án mình nó còn hơn. Ví dụ ở thành phố Hồ Chí Minh của mình là có bao nhiêu tỉnh thành? Bao nhiêu người nhé? Bao nhiêu tỉnh thành à? Thành phố Hồ Chí Minh ở đất nước Việt Nam mình, sorry, đất nước Việt Nam mình có bao nhiêu tỉnh thành à? 54 dân tộc, 61 tỉnh thành và 54 dân tộc. Số 4 mình gom là tỉnh rồi, số 3. Rồi. Đó, thì ở bên Phú Mỹ Hưng á, người ta đi xuống cái khu vực miền Tây nữa chỉ là 6 tỉnh miền Tây thôi. Đồng nghĩa với 50 mấy tỉnh còn lại này nó ở khu vực miền Đông đi ra. Đúng không ạ? Cho nên á, cái dự án của chúng ta, vấn đề mà giao thông kinh tế và người đi qua đi lại giữa hai, so sánh giữa hai cái dự án á, thì cái dự án của chúng ta nó đắt hơn nhau. Đó. Cái thứ hai nữa đó, Phú Mỹ Hưng á, nó không được sở hữu cái dòng sông 63 km, 6,3 km đường sông. Và kể cả bên cạnh cái đường sông đó nó nói là cái gì? Ngoài cái việc mà sở hữu được cái không khí mát mẻ, ở đây có những bến du thuyền, thì chúng ta còn có cả các cảng biển, cái cảng sông để cho tàu bè có thể là cập bến ở đây. Và sông Đồng Nai là một cái sông nổi tiếng về các cái cảng, cho nên kinh tế cảng là một cái kinh tế nó đóng góp vào GDP của cả nước rất là lớn. Về cái yếu tố đó mình đủ thấy cái dự án của bên Long Hưng này nó hơn cả Phú Mỹ Hưng như thế nào rồi. Cái thứ hai, như cô chú anh chị biết, nơi nào có trung tâm thương mại, nơi nào có bến xe, nơi nào có sân bay, nơi đó mặc nhiên trở thành trung tâm. Đúng không ạ? Hiện tại thành phố Hồ Chí Minh của mình có bến xe miền Đông, có sân bay Tân Sơn Nhất, cho nên thành phố Hồ Chí Minh mình mới là trung tâm. Vậy sau này sân bay đã dời về khu vực Long Thành, rồi bến xe đã dời vào Vong Suối Tiên, cách dự án mình một con sông. Vậy dự án mình đã nằm kẹp giữa cái sân bay và cái bến xe. Vậy sau này đối với chị, cái trung tâm là ở đâu ạ? Nếu mình ngầm hiểu con biết là trung tâm nó sẽ dời về khu đông của thành phố Hồ Chí Minh. Bên cạnh đó dự án của mình là có khu trọng điểm sau này. Vậy Phú Mỹ Hưng á, nó không có trung tâm, nó không cần trung tâm, nó không phải là nơi giao thoa kinh tế giữa các tỉnh, các vùng, mà nó đã phát triển như vậy. Vậy dự án mình đã phát triển như thế nào ạ? Đúng không? Nếu như mà so sánh kỹ, em càng so sánh em càng thấy cái dự án mình nó còn hơn cả Phú Mỹ Hưng. Như vậy thì có đáng để mình đầu tư không ạ? Đáng không các bạn? Vậy mua đi. Ok các bạn ha, các bạn nên có những cái lý luận như vậy để các bạn so sánh cho các bạn thấy. Không, mà rõ ràng cái dự án của chúng ta nó là như vậy, nó là như vậy. Và nội cái quy mô cái dự án 1.300 hectare thôi thì đủ để thấy là trong cái khu Đông Nam Á nói chung đi đây là cũng không có cái dự án nào như này rồi. Việt Nam mình cũng không có dự án nào như này rồi ha. Cho nên chúng ta rất là tự tin về cái dự án. Bên cạnh đó là những cái vị trí địa lý này, từ khu vực tự nhiên nó rất là đặc thôi. Rồi bây giờ các cái gọi là các cái cửa ngõ thành phố Hồ Chí Minh đó, thì có cái cửa ngõ nào mà được đầu tư như là cái cửa ngõ phía đông không có? Phía đông nó có cao tốc Long Thành Dầu Dây này, đó, nó có đường xa lộ Hà Nội mở ra 200m này, rồi nó có bến xe này, rồi nó có cả cái tuyến metro số 1. Tại sao tuyến metro số 1 là tuyến metro đầu tiên cả nước nó không ở cửa ngõ phía nam, phía bắc, phía tây mà nó là ở phía đông? Đúng không? Thì chứng tỏ là phía đông là cái cửa ngõ quan trọng nhất về giao thoa kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh. Cho nên chúng ta bán đất ở khu đông là đúng rồi các bạn ha. Mặc dù ở đây á thì cái giá của nó có thể hơn cái khu vực Long An, Bình Chánh hay Củ Chi, nhưng mà nó đúng ra là tiền nào thì của ấy. Vì ở đây cái yếu tố chờ và cái khả năng tăng trưởng kinh tế của nó cực kỳ lớn so với những khu vực lân cận.
Thế thì tại sao chúng ta đầu tư cho tương lai không đầu tư vào ở đây, đúng không? Đó. Thì anh hy vọng các bạn sẽ nắm được những cái điều đó. Những cái anh nói thì nó cũng chưa hết đâu, các bạn nghiên cứu khai thác thêm để tư vấn cho khách hàng của mình nhé. Đây, cảm ơn các bạn. Các bạn có hỏi gì không?